Chào mừng các bạn quay trở lại với Văn Tùng siêu kỳ án. Hôm nay, hãy lắng nghe câu chuyện về Lorena Leono Gallo, người con gái nhập cư với số phận nhiều biến cố. Từ một cô gái đầy hoài bão, Lorena trở thành người phụ nữ khốn khổ vì phải chịu đựng sự bạo hành của chồng mình. Và đau đớn hơn, trong lúc tự vệ, cô đã gây ra vụ thương tích chấn động nơi xứ người. Câu chuyện cụ thể như thế nào? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay thôi. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng siêu kỳ án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng siêu kỳ án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi câu chuyện ngày hôm nay nhé. Lorena Leono Gallo sinh ngày 18 tháng 6 năm 1970 tại Bucay, Ecuador. Khi còn nhỏ, gia đình cô chuyển đến Venezuela, tạo lập cuộc sống mới. Họ quyết định sống tại thủ đô Caracas cho đến khi Lorena tròn 18 tuổi. Sau khi tốt nghiệp trung học, Lorena chuyển đến Mỹ để tìm kiếm cơ hội mới. Thời gian đầu đặt chân đến Mỹ, Lorena bị choáng ngợp bởi những cơ hội mà nơi này mang lại. Cô nhanh chóng bắt đầu một kế hoạch tươi sáng cho tương lai. Thời điểm khởi đầu, Lorena được bà Chana Bisutti, một người bạn của mẹ, cưu mang và chăm sóc. Bà Chana là một người phụ nữ rất nghiêm khắc. Điều này thể hiện rõ trong cách bà nuôi dạy con cái. Và khi trở thành một thành viên của nhà Bisutti, Lorena phải tuân thủ mọi quy tắc trong nhà. Ngoài ra, Lorena còn đảm nhận công việc chăm sóc cho con trai út của bà Chana. Bất chấp những khó khăn, Lorena quyết tâm ở lại Mỹ. Để làm được điều đó, cô cần giải quyết các vấn đề về nhập cư. Dưới sự giúp đỡ hết lòng của bà Chana, Lorena sớm nhận được thị thực sinh viên và được cho phép cư trú lâu dài tại Mỹ. Sau một thời gian, Lorena quyết định tìm hiểu về nghề làm móng để duy trì cuộc sống của mình nơi đất khách. Đây không phải là một sự lựa chọn ngẫu nhiên. Bà Chana vốn sở hữu một tiệm làm đẹp và Lorena có thể bắt đầu trau dồi kỹ năng của mình tại đó. Cô cố gắng học theo sự nỗ lực, chăm chỉ và lương thiện của cha mẹ mình. Sau nhiều tháng làm việc vất vả tại tiệm, cuối cùng, Lorena cũng có thời gian để nghỉ ngơi và giải trí. Lorena quyết định sẽ dành thời gian để đi chơi cùng những người bạn của mình. Chính vì sự mong đợi và háo hức bị kìm nén bấy lâu nay, cô đã dành cả ngày để bàn bạc với bạn bè về kế hoạch đi chơi buổi tối. Khi màn đêm dần buông xuống, bà Chana dặn dò cô gái trẻ, nhắc nhở cô hãy cẩn thận, về nhà đúng giờ và lưu ý cách hành xử khi đi chơi. Bà chia sẻ mọi thứ vì mong Lorena sẽ cẩn thận hơn ở một nơi xa lạ. Còn đối với Lorena, dù có chút lo lắng vì là lần đầu tiên được tận hưởng cuộc sống về đêm ở thành phố, nhưng cô vẫn vô cùng hạnh phúc và mong chờ dịp đi chơi lần này. Thế nhưng, chính Lorena cũng không hề biết rằng đêm định mệnh hôm đó sẽ thay đổi cuộc đời mình. Khi cả nhóm đến nơi, Lorena hoàn toàn choáng ngợp. Cô đã tưởng tượng về khung cảnh này rất nhiều lần. Nhưng khi được tận mắt chứng kiến, mọi thứ đều vượt xa sự mong đợi của cô. Tất cả đều tuyệt vời và lộng lẫy đến mức cô không nói nên lời. Lorena bắt đầu nghĩ rằng liệu mình có gặp được người đàn ông của đời mình ở đây hay không? Và rồi cô không thể ngờ rằng số phận sẽ đáp lại suy nghĩ của mình nhanh đến vậy. Trong khi Lorena đang trò chuyện và cười đùa với bạn bè, một chàng trai tiến đến gần. Anh ta vẫy tay và cố gắng thu hút sự chú ý của cô. Khi Lorena nhìn về phía anh ta, cô bắt gặp một chàng trai khôi ngô và cao ráo. Dường như cô đã trúng tiếng sét ái tình. Người lạ mặt đó là John Wayne Bobbitt, sinh ngày 23 tháng 3 năm 1967 tại Buffalo, New York. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau nói rõ hơn về John Wayne Bobbitt, người đàn ông xoay chuyển cuộc đời Lorena. Khi mới 3 tuổi, John cùng hai anh trai của mình được gửi đến sống cùng chú và dì. Lý do vì mẹ anh ta bị suy nhược thần kinh. Bà không đủ sức khỏe để chăm sóc các con. John còn quá nhỏ để hiểu chuyện gì đang xảy ra. Mặt khác, chú và dì của John là những người sủng đạo. Họ đi lễ nhà thờ mỗi chủ nhật và luôn cố gắng làm việc thiện, giúp đỡ mọi người xung quanh. Giống như những gia đình khác, đôi khi họ cũng xảy ra cãi vã, nhưng nhìn chung, mối quan hệ của họ rất ổn định. Khi đến tuổi thiếu niên, John quyết định theo đuổi sự nghiệp quân sự. Sau một thời gian, anh ta gia nhập thủy quân lục chiến.
việc được rèn luyện kỷ luật trong quân đội đã hình thành nên phần lớn tính cách của John. Khi John nhìn thấy Lorena vào buổi tối hôm đó, anh ta đã bị vẻ đẹp của cô quyến rũ. Anh quyết tâm làm quen với người đẹp, như thể một người lính trẻ đang theo đuổi mục tiêu trong cuộc tập trận. Cả hai đã dành trọn phần còn lại của buổi tối bên nhau. John kể cho Lorena nghe về quá khứ, tuổi thơ và thời gian anh ở học viện quân sự. Lorena cũng không ngần ngại đáp lại. Cô chia sẻ câu chuyện cuộc đời và hành trình di cư đến Mỹ của mình. Vài giờ trôi qua, đã đến lúc phải nói lời tạm biệt. Trước khi ra về, John xin số điện thoại của Lorena với mong muốn chinh phục cô và muốn giữ liên lạc. Về đến nhà, Lorena lập tức lên giường nằm. Cô cứ nghĩ mãi về John. Kỳ lạ thay, cô có cảm giác như sẽ không bao giờ được gặp lại anh nữa. Nhưng rồi, ngày hôm sau, John đã gọi điện cho cô. Qua điện thoại, anh nói rằng anh muốn tiếp tục mối quan hệ này. Thậm chí, John còn ngỏ lời mời Lorena gặp mặt để tìm hiểu thêm về nhau. Lorena giải thích rằng cô phải tuân thủ một số quy tắc của gia đình, trong đó có việc không được ra ngoài một mình. John không hề nao núng và vẫn bày tỏ chân thành hy vọng được gặp cô thêm lần nữa. Chính sự nhiệt tình ấy, Lorena cũng đã dành thời gian cho John, chỉ là cô luôn đi cùng một người bạn. Sau vài buổi hẹn hò, John đã có cơ hội gặp mặt dì của Lorena, chính là bà Trana. Đối mặt với chàng trai trẻ, bà Trana đi thẳng vào vấn đề. Bà đặt ra những ranh giới rõ ràng, nêu rõ các quy tắc hẹn hò giữa hai người. Về phần mình, John cam đoan với bà rằng anh ta rất nghiêm túc trong mối quan hệ này. Cuối cùng, Trana nói với John rằng nếu anh chàng tuân thủ những điều kiện đã nêu, anh sẽ luôn được chào đón trong ngôi nhà này. Nhờ sự giáo dục của chú và dì, John luôn cư xử đúng mực. Ngay từ đầu, anh ta đã thể hiện mình là một quý ông đích thực và nhanh chóng chiếm được lòng tin của Lorena cùng gia đình cô. 10 tháng sau, John cầu hôn Lorena và cô đồng ý. Ngay từ khi còn nhỏ, Lorena đã mơ ước tìm được chàng hoàng tử của đời mình và xây dựng gia đình. Họ kết hôn vào ngày 18 tháng 6 năm 1989, cũng là sinh nhật lần thứ 19 của Lorena. Họ trao nhau lời thề nguyện sẽ yêu thương nhau trọn đời và tổ chức một hôn lễ đẹp như mơ. Điều duy nhất khiến Lorena tiếc nuối là cha mẹ hai bên không thể có mặt. Dù hôn lễ không diễn ra đúng như những gì Lorena hằng mơ ước, cô vẫn tin rằng mình đã đưa ra quyết định đúng đắn. Bên cạnh John, cô cảm thấy tự lập và tự do. Cô thật lòng tin rằng họ sẽ cùng nhau đạt được mọi điều mà cả hai mong muốn. Sau tuần trăng mật, họ chuyển đến sống tại thị trấn nhỏ yên bình Manassas, Virginia. Những tuần đầu sau khi kết hôn trôi qua êm đềm như mong đợi. Đó là một cuộc sống lý tưởng. Có lẽ vì vậy mà Lorena đã vô cùng bất ngờ trước cuộc cãi vã đầu tiên với chồng. Mọi chuyện bắt đầu khi Lorena dọn ra bàn bát súp đã nguội cho John. Anh ta lập tức nổi nóng, mắng cô ngốc nghếch và nói cô không biết nấu ăn. Lorena cố giải thích rằng lỗi là do anh ta đã không ăn đúng giờ. John càng trở nên kích động hơn trước lời giải thích của vợ. Anh ta yêu cầu cô phải im lặng và nghe lời. Lorena cố gắng xoa dịu tình hình và khuyên nhủ chồng. Cô nói với John rằng anh không được đối xử với cô như vậy vì cô là vợ anh. Đáng tiếc, những lời nói đó không có tác dụng. Cuộc cãi vã nhỏ đã trở nên nghiêm trọng hơn. Những lời lăng mạ chuyển thành tiếng la hét và xung đột trong tiếng nói leo thang thành xung đột tay chân. John và Lorena đã tác động lẫn nhau trước khi cuộc cãi vã kết thúc. Ngay sau đó, John đã vội vã xin lỗi Lorena. Anh ta giải thích rằng anh đã có một ngày tồi tệ. Anh ta thề sẽ không bao giờ để chuyện này tái diễn và cố gắng làm mọi cách để xoa dịu tình hình. Tuy nhiên, sự thật là John đã không làm được điều anh ta đã hứa. Rõ ràng, có những ranh giới không bao giờ được phép vượt qua. Không chỉ thường xuyên phá vỡ lời thề, John còn ngày càng trở nên hung hãn hơn. Những cuộc cãi vã của họ không còn giới hạn trong 4 bức tường nữa. Thời gian trôi qua, John ngày càng hung dữ, còn Lorena thì ngày càng cam chịu. Họ sống trong bầu không khí ngột ngạt đó suốt vài năm. Tình cảm vợ chồng dần dần phai nhạt
John bắt đầu soi mói mọi hành động của vợ. Anh ta kiểm soát mọi việc cô làm và cấm cô gặp gỡ bất kỳ ai. Đến năm 1993, Lorena đã phải trải qua rất nhiều chuyện khó chịu. Người thân của cô ấy cố gắng khuyên nhủ cô phải trình báo cảnh sát. Họ giải thích với Lorena rằng mối quan hệ của cô với John từ lâu đã không lành mạnh. Tuy nhiên, Lorena dường như phớt lờ ý kiến của mọi người. Vào tháng 6 năm 1993, lúc này Lorena đã tròn 23 tuổi. Suốt 4 năm qua, cô sống trong cuộc hôn nhân với người đàn ông liên tục có những hành động hung bạo với mình. Thời điểm đó, John gặp lại Robert Johnson, một trong những người bạn thân nhất của anh ta đến từ Buffalo. Lần đó, họ quyết định đi quẩy ở quán bar địa phương vui vẻ như xưa. Trong khi đó, Lorena ở nhà một mình. Nhân cơ hội này, cô thong thả làm việc nhà. Một lúc sau, cô gái đi vào phòng ngủ và ngủ thiếp đi. Có lẽ vào đêm hôm đó, không một cư dân nào của thị trấn nhỏ có thể tưởng tượng được điều gì sắp xảy ra. Chẳng bao lâu sau, một vụ tấn công và cưỡng ép đã xảy ra trong nhà của cặp vợ chồng. Tiếng cửa đóng sầm phá vỡ màn đêm im lặng và làm cho Lorena tỉnh giấc. John lao vào xé toạc toàn bộ quần áo trên người Lorena. Mặc cho vợ mình cầu xin, nhưng anh ta vẫn tiếp tục hành sự trò cưỡng ép của mình. Anh ta thậm chí còn có vẻ thích việc Lorena chống cự. Cô đã cố giãy giụa hết sức, nhưng cuối cùng John vẫn giành chiến thắng. Như những lần trước đó, sau khi thỏa mãn ham muốn, John nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Vài phút sau, Lorena mệt mỏi bước xuống giường và đi thẳng vào bếp. Sau khi uống vài ngụm nước, ánh mắt cô gái dừng lại ở chỗ đựng dụng cụ làm bếp sắc nhọn. Lưỡi dao rất dài, tay cầm mỏng và dễ sử dụng. Không suy nghĩ nhiều, Lorena chộp lấy con dao và quay trở lại phòng ngủ. Cô gái quyết tâm làm điều gì đó để chấm dứt sự hung bạo của chồng. Cô đã tự hứa với mình rằng điều này sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Một lúc sau, Lorena vén tấm vải che cơ thể của chồng lên. Cô nhẹ nhàng và dứt khoát đưa lưỡi dao một cách nhanh chóng và chính xác. Tiếng hét tức thì của John dường như làm rung chuyển toàn bộ thị trấn nhỏ. Trong khi đó, Lorena vội vã leo lên xe và phóng đi với tốc độ tối đa để thoát khỏi cơn ác mộng này. Cô gái lao qua vài dãy nhà và chỉ sực tỉnh khi gặp đèn đỏ trên đường. Vài giây sau, cô định tiếp tục lái xe, nhưng đúng lúc đó, cô nhận ra có thứ gì đó trong tay đang cản trở việc cô xoay vô lăng. Hóa ra, cô vẫn đang nắm chặt của quý bị cắt rơi của chồng mình. Chỉ đến lúc đó, Lorena mới hoàn toàn hiểu được chuyện gì đã xảy ra. Cô ấy kéo cửa xuống, thò tay ra ngoài cửa sổ và vứt đi thứ hung khí vừa bị loại bỏ đã tấn công cô nhiều năm qua. Tiếp đó, cô gái lái xe về phía nhà bà Trana. Khi đã bình tĩnh lại phần nào, cô kể cho Trana nghe về những gì đã xảy ra. Nhận thức được mức độ nghiêm trọng của sự việc, bà Trana đã gọi cảnh sát. Lúc đó, John vẫn đang ở nhà. Anh ta cố gắng chịu đựng cơn đau và cầm máu. John quấn tấm ga trải giường quanh vết thương và lê bước xuống tầng 1 để đánh thức bạn mình. Một lúc sau, John được đưa đến phòng cấp cứu gần nhất. Mặc dù trong số các bác sĩ trực lúc đó có cả những nhân viên y tế giàu kinh nghiệm, nhưng sự việc này thực sự vẫn là một cú sốc. Cuối cùng, họ đã liên lạc với bác sĩ James Ren và bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ David Berman. Khi đến bệnh viện, các chuyên gia đã đánh giá tình hình và cho biết họ cần phần cơ thể bị cắt rơi của John để thực hiện ca phẫu thuật nối lại. Lúc này, cảnh sát đã có mặt tại hiện trường. Một số người trong số họ đang tìm kiếm của quý của người đàn ông. Lorena cũng đã hợp tác, chỉ ra địa điểm gần nơi cô đã vứt bỏ bộ phận cô đã cắt của John. Chẳng mấy chốc, nó được tìm thấy gần một cửa hàng tiện lợi. Sau đó, một số cảnh sát đã đặt bộ phận được tìm thấy vào thùng đá và đưa đến bệnh viện. Về phần Lorena, cô ngay lập tức bị giam giữ tại đồn cảnh sát địa phương. Tại đây, cô gái đã kể lại tất cả những gì đã phải trải qua trong những năm sống chung với John. Đồng thời, cô không hề che giấu việc mình đã hành động mà không suy nghĩ. Một trong những lời đầu tiên cô nói với cảnh sát là chồng cô là một kẻ ích kỷ.
Theo lời Lorena, John luôn muốn đạt được cực khoái mà không quan tâm đến cảm nhận của cô. Theo một số dữ liệu vào thời điểm đó, chỉ riêng trong vài năm trở lại đây, hơn 1 triệu trường hợp cưỡng ép đối với phụ nữ đã được ghi nhận tại Hoa Kỳ. Nhiều phụ nữ đã trở thành nạn nhân của những tội ác như vậy, nhưng chỉ một số ít dám tìm đến sự giúp đỡ của cảnh sát. Trong hầu hết các trường hợp tương tự, đặc biệt là vào thời điểm đó, phụ nữ thậm chí còn phải chịu đựng cái mác nạn nhân hóa lần 2. Nói cách khác, những người xung quanh thường đổ lỗi cho chính nạn nhân. Họ cho rằng nạn nhân đã làm điều gì đó sai trái và xứng đáng chịu đựng sự đối xử như vậy từ những kẻ tấn công. Và trường hợp của Lorena cũng không ngoại lệ. Khi sự việc được đưa tin trên các phương tiện truyền thông đại chúng, ngày càng có nhiều ý kiến cho rằng chính vì hành vi của người phụ nữ là nguyên nhân dẫn đến những xung đột thường xuyên với chồng. Thực tế, vẫn có những người ủng hộ và tin rằng cô đã bị dồn đến bước đường cùng sau khi phải chịu đựng vô số sự ngược đãi, nhưng cũng không ít người vẫn bênh vực John. Về phần John, anh ta đã nhận được sự ủng hộ từ những người đàn ông. Phái mạnh lo ngại rằng vụ việc này sẽ tạo ra hiệu ứng dây chuyền, khiến những người phụ nữ khác coi Lorena như một hình mẫu để noi theo. Một thời gian sau sự việc, các chuyên gia đã thực hiện thành công ca phẫu thuật nối lại bộ phận bị cắt rời cho John. Ca phẫu thuật kéo dài khoảng 9 giờ đồng hồ và trở thành một dấu mốc trong lĩnh vực y học thời bấy giờ. Giai đoạn đầu tiên của 2 phiên tòa xét xử song song liên quan đến đôi vợ chồng đã diễn ra vào ngày 5 tháng 8 năm 1993. Lorena bị xét xử vì tội gây thương tích nghiêm trọng cho chồng, còn John bị xét xử vì tội hành hung và thường xuyên cưỡng ép vợ. Trong quá trình điều tra, hai vợ chồng đã tiết lộ hầu hết mọi chi tiết về cuộc sống chung của họ. Lorena kể về việc cô đã phải chịu đựng nhiều hình thức tấn công khác nhau từ chồng. Ngoài ra, cô cho biết John từng suýt lấy mạng cô. Theo lời Lorena, có lần anh ta đã bóp cổ cô, nhưng may mắn là cô đã sống sót. Có lẽ một trong những khoảnh khắc gây phẫn nộ nhất là lúc Lorena kể về chuyện đã xảy ra khi cô mang thai. Bất chấp sự hung bạo từ chồng, cô luôn khao khát được làm mẹ. Nhưng khi biết tin cô mang thai, John đã tuyên bố rằng cô không đủ khả năng để sinh con và ép cô phải loại bỏ đứa bé. Nhìn chung, trong quá trình tố tụng, Lorena đã kể về tất cả những vấn đề mà cô và John gặp phải trong cuộc sống hôn nhân. Nhiều vấn đề trong số đó liên quan đến việc người chồng không ổn định về tài chính, thu nhập bấp bênh và không đều đặn. Số tiền ít ỏi mà anh ta kiếm được đều ngay lập tức bị tiêu vào rượu chè và các thú vui tiêu khiển. Thêm vào đó, theo lời Lorena thì John liên tục lấy tiền của cô. Có thể nói, đến thời điểm này, nhiều nghi ngờ liên quan đến bản chất mối quan hệ của hai vợ chồng đã được làm sáng tỏ. Cả bên buộc tội lẫn bên bào chữa đều đồng ý rằng đã có nhiều bằng chứng về hành vi tàn bạo của John đối với vợ mình. Theo quan điểm của những người tham gia phiên tòa, tất cả những điều này chắc chắn đã tạo ra một bầu không khí căng thẳng và kéo theo hệ quả là xung đột cao trào giữa hai người đã xảy ra. Các luật sư bào chữa cho Lorena tập trung vào việc hành vi phạm tội của cô chỉ có thể xảy ra do sự hoảng loạn, khiến mất trí tạm thời và mong muốn tự bảo vệ mình. Một trong những luật sư của cô ấy lập luận rằng, sau nhiều lần bị John tấn công, Lorena hình thành thói quen hành động một cách máy móc, từ đó kìm nén cảm xúc của mình. Chỉ đến lần cuối cùng, cô mới để bản năng nguyên thủy lấn át và quyết định hành động trong lúc vẫn còn bị ảnh hưởng bởi cảm xúc mạnh. Song song với phiên tòa xét xử Lorena là phiên tòa xét xử John. Trong thời gian này, người đàn ông đã đưa ra một số phiên bản về những gì đã xảy ra vào đêm hôm đó. Ban đầu, anh ta tuyên bố rằng mình không hề ép vợ làm chuyện chăn gối sau khi trở về nhà. Theo lời anh ta, chính Lorena đã cố gắng quyến rũ và ve vãn chồng. Nhưng anh ta quá mệt mỏi và say xỉn nên đã ngủ thiếp đi ngay lập tức. Sau đó, John thừa nhận rằng anh ta và vợ đã làm chuyện đó, nhưng anh ta cho rằng mình gần như đã ngủ trong lúc đó. Về cơ bản, lập trường của John là phủ nhận hầu hết mọi cáo buộc chống lại mình. Tuy nhiên, cả bị cáo lẫn các luật sư của anh ta đều không thể đưa ra được một luận điểm bào chữa mạnh mẽ và thuyết phục. Mặc dù vậy,
vào tháng 11 năm 1993, John vẫn được tuyên trắng án. Toàn bộ thành viên bồi thẩm đoàn, bao gồm 9 phụ nữ và 3 nam giới, đều đồng ý với quyết định này. Khoảng 2 tháng sau, Lorena cũng được miễn trừ mọi cáo buộc. Bồi thẩm đoàn cho rằng vào thời điểm gây án, cô gái đã mắc chứng rối loạn tâm thần cấp tính do những trải nghiệm đau thương gây ra. Vì lý do này, cô không phải chịu trách nhiệm hình sự và có khả năng chịu trách nhiệm về hành vi của mình. Thẩm phán xét xử vụ án của Lorena đã ra phán quyết rằng cô phải được đưa đến Bệnh viện Trung ương tiểu bang thành phố Petersburg, phía đông tây Virginia. Cô gái được yêu cầu phải trải qua quá trình điều trị thích hợp, cũng như kiểm tra sức khỏe với các chuyên gia khác nhau. Theo luật của bang, cô phải ở lại đó trong thời hạn 5 ngày. Sau khi được trả tự do vào tháng 3 năm 1994, Lorena đã trả lời phỏng vấn của đài ABC News. Cô tận dụng thời điểm này để tuyên bố rằng cô và John đều là nạn nhân của một tình huống bi kịch. Tuy nhiên, ngược lại, John lại cho rằng mình là nạn nhân duy nhất trong hoàn cảnh này. Anh ta không thể tin được rằng Lorena không bị trừng phạt vì những gì cô ấy đã làm với mình. Đến năm 1995, đôi vợ chồng này cuối cùng đã chính thức ly hôn. Sau đó, sự chú ý của công chúng đối với cuộc sống của họ vẫn không hề giảm bớt. Ngay sau khi ly dị, John lại vướng vào một vụ bê bối mới. Anh ta bị tố có hành vi không đúng mực đối với vị hôn thê mới của mình, cô Christina Elliott. Cuối cùng, anh ta một lần nữa phải ra hầu tòa và bị kết tội với một số cáo buộc, nhận án phạt 15 ngày tù giam. Một thời gian sau, người đàn ông này lại tiếp tục dính líu đến vụ việc phức tạp khác. Kết quả là anh ta bị kết án vì tội tham gia trộm cắp quần áo. Trong khi đó, Lorena dần dần ổn định cuộc sống. Cô tiếp tục làm thợ làm móng và bắt đầu học trang điểm. Ngoài ra, cô ấy không ngừng suy nghĩ về cách biến những trải nghiệm đau thương của mình trở thành bài học hữu ích cho người khác. John cũng không chịu thua kém và tìm cách tận dụng tối đa những gì đã xảy ra với mình. Anh ta đã thực hiện một số chuyến diễn thuyết khắp đất nước và kể cho công chúng nghe câu chuyện cuộc đời mình. Nhờ vậy, anh ta dần dần thoát khỏi hình ảnh một kẻ vũ phu và nghiện rượu nặng. Năm 2007, Lorena được khuyến khích thành lập một quỹ hỗ trợ nạn nhân bị bạo hành bởi nam giới. Đây là cách lý tưởng để sử dụng tên tuổi và kinh nghiệm của bản thân vì lợi ích của người khác. Cô đặt tên cho tổ chức của mình là chiếc xe ngựa đỏ của Lorena. Ngoài việc đảm nhận trách nhiệm gây quỹ, cô còn tổ chức các chiến dịch cung cấp, hỗ trợ tâm lý và xã hội cần thiết cho các nạn nhân. Cũng trong khoảng thời gian này, John thành lập một ban nhạc có tên là Những mảnh ghép bị cắt rời. Ngoài ra, anh ta còn tham gia một chương trình radio nổi tiếng, thường gây tranh cãi của người dẫn chương trình truyền hình Howard Stern. Tại đó, người đàn ông này đã kể chi tiết về quá trình phục hồi của mình sau ca phẫu thuật gây chấn động dư luận. Sau đó, John ký hợp đồng giá trị hàng triệu đô la với một công ty sản xuất phim người lớn. Về sau, anh ta tham gia đóng phim truyện có tựa đề John Wayne Bobbitt Uncut. Sau đó, anh ta thử vận may với vai trò đô vật và diễn viên hài. Thế nhưng, mọi thứ không hề diễn ra như mong đợi. Cuối cùng, anh ta bắt đầu làm việc với một công trường xây dựng. Năm 2009, Lorena nhận được lời mời tham gia chương trình của Oprah Winfrey và cô đã đồng ý. Ngay sau đó, cặp vợ chồng cũ lần đầu tiên xuất hiện cùng nhau trên truyền hình. John đã tận dụng cơ hội này để xin lỗi Lorena về tất cả những gì anh ta đã làm với cô trong suốt thời gian chung sống. Một sự kiện nổi bật khác trên mặt báo là cuộc phỏng vấn của Lorena trên chương trình Despierta America của Mỹ Latin vào năm 2014. Vào thời điểm đó, Lorena đã tái hôn và trở thành một người mẹ, ước mơ bấy lâu mà cô mong mỏi. Cô một lần nữa kể lại sự việc đã xảy ra và bày tỏ hối hận về hành động của mình. Lorena chia sẻ rằng trong những tình huống khác, cô sẽ không bao giờ làm như vậy. Bên cạnh đó, như dự đoán trước được những lời đùa cợt nhắm vào mình, cô khẳng định với khán giả truyền hình rằng người chồng mới của cô không hề cảm thấy sợ hãi và vẫn ngủ ngon giấc bên cạnh cô. Lorena cũng đề cập rằng cô vẫn đang tiếp tục theo đuổi hai công việc,
làm đẹp và điều hành quỹ từ thiện của mình. Năm 2018, 25 năm sau vụ việc chấn động, câu chuyện của Lorena và John một lần nữa thu hút sự quan tâm của giới truyền thông. Nhân dịp kỷ niệm đặc biệt, tờ The New York Times đã đăng tải một bài phỏng vấn mới với Lorena. Trong đó, cô đau đớn thừa nhận rằng mình vẫn bị ám ảnh bởi những ký ức về đêm kinh hoàng đó. Về phần John, anh ta lại xuất hiện trên các bản tin trong một sự kiện. Cũng trong khoảng thời gian này, anh ta đã có một cuộc phỏng vấn độc quyền với đài ABC News. Trong cuộc trò chuyện với người dẫn chương trình Amy Robach, John cáo buộc vợ cũ của mình là một người phụ nữ vụ lợi, chỉ muốn ở bên anh ta để giải quyết vấn đề cư trú hợp pháp tại Mỹ. Theo lời John, visa du học của Lorena sắp hết hạn và cô đã ép anh ta phải cưới mình. Ngoài ra, người đàn ông này thừa nhận rằng vào cuối thời gian sống chung, Lorena đã chi trả phần lớn chi phí sinh hoạt vì có thu nhập cao hơn. John cho rằng điều này đã góp phần làm gia tăng căng thẳng trong mối quan hệ của họ. Đồng thời, anh ta vẫn phủ nhận việc mình đã có hành vi tấn công vợ. Hơn nữa, về chuyện ly hôn, John tuyên bố rằng Lorena là người Công giáo nên đã cố gắng níu kéo cuộc hôn nhân đến cùng. Cô ấy coi việc ly hôn là một thất bại và cô đã làm hại anh ta vì anh ta nói rằng sẽ rời bỏ cô. Vào cuối năm 2022, vụ việc của Lorena và John một lần nữa được nhắc đến trong bộ phim tài liệu trên nền tảng Amazon Prime. Quả thực, câu chuyện cuộc đời của họ đã khơi gợi nhiều cảm xúc khác nhau và khiến nhiều người tò mò. Mặc dù Lorena không phải là người duy nhất thực hiện hành vi trả thù như vậy, nhưng cô ấy là người nổi tiếng nhất trong số đó và là người duy nhất không bị kết án sau khi xét xử. Vào tháng 4 năm 2008, một nữ bác sĩ người Pakistan đã làm điều tương tự với người tình của mình sau khi biết tin anh ta sắp kết hôn với người khác. Vào tháng 1 năm 2011, một phụ nữ Argentina đã chờ thời cơ và tấn công chồng mình bằng cách dùng dao đâm vào háng anh ta. Vào tháng 7 cùng năm, một người phụ nữ tên Catherine Kilbecker đã đánh thuốc mê chồng mình, sau đó trói anh ta lại và cắt bỏ một phần của quý rồi vứt vào thùng rác. Vào ngày 5 tháng 10 năm 2017, một vụ việc tương tự đã xảy ra ở Colombia. Một người phụ nữ phát hiện chồng mình chụp ảnh cùng cô gái lạ mặt trong tình trạng không mảnh vải che thân. Vì muốn dạy chồng mình một bài học, người này đã dùng dao mổ cắt bỏ công cụ của anh ta, trong khi cả hai đang chăn gối mặn nồng. Không giống như Lorena, tất cả những người phụ nữ liên quan đến các vụ việc này đều bị bắt giữ và kết án. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện chấn động và để lại nhiều dư âm này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.